Annyeong, chào mọi người, mình là Mon. Để quay trở lại với chuỗi series học bổng của mình thì video ngày hôm nay mình sẽ làm về một vấn đề mà hẳn là mọi người rất là mong đợi, đó là vấn đề liên quan đến bài luận. Mình nhận về khá là nhiều câu hỏi của các bạn hỏi mình là: chị ơi, làm sao để viết được bài luận cho hay, rồi chị viết bài luận như thế nào, rồi chị chọn chủ đề ra sao. Thì trong video này mình sẽ chia sẻ những cái kinh nghiệm của cá nhân mình trong cái câu chuyện liên quan đến việc viết bài luận. Và mình mong là qua video này của mình sẽ có thể trả lời được phần nào những cái thắc mắc của các bạn. Và các bạn hãy nhớ xem đến cuối video nha. Bắt đầu với cái câu chuyện viết luận thì mình muốn hỏi các bạn một câu, đó là theo các bạn, bài luận là gì? Đối với cái câu hỏi này, mỗi người sẽ có một câu trả lời khác nhau. Có người thì xem bài luận là một bức thư để gửi cho ban giám khảo. Ở trong đó người ta sẽ trình bày những cái kế hoạch tương lai của người ta và mong muốn có học bổng tham gia cùng. Còn mình thì mình vẫn xem bài luận là một bài viết đơn thuần, sao cho ở trong đấy mình có thể làm nổi bật được bản thân của mình và đồng thời cũng thỏa mãn được những cái yêu cầu, những cái tiêu chí của học bổng. Thì có một số bạn mentee của mình á, các bạn ấy mới viết còn khá là non tay, có nhiều điểm còn mắc lỗi hơi nhiều. Đối với những bài luận như vậy, mình thường hay hỏi các bạn là theo em, bài luận là gì? Thì các bạn ấy không trả lời được. Và mình nghĩ là có lẽ đó là một trong số những cái lý do khiến cho bài luận của các bạn ý có nhiều đoạn hơi thừa. Và mình phải định hướng lại cho các bạn khá là nhiều. Tuy là cái việc đấy hơi mất thời gian nhưng mà mình muốn các bạn tìm ra được cho bản thân mình một cái định nghĩa riêng. Và mình tin là cái định nghĩa riêng đấy nó sẽ làm nên màu sắc riêng của các bạn. Sau khi mình đã tìm ra được cái định nghĩa riêng cho bản thân thì mình đến với bước đặt câu hỏi. Mình nhớ là hồi cấp 2, cô giáo dạy văn của mình có kể với mình một cái câu chuyện rằng là Bác Hồ trước lúc mà người đặt bút viết bất cứ thứ gì, người đều đặt cho mình 3 câu hỏi. Đó là thứ nhất là viết cho ai, thứ hai là viết để làm gì, và thứ ba là viết như thế nào cho dễ hiểu. Và 3 câu hỏi đấy cũng theo mình từ hồi cấp 2 đến bây giờ, và đến cái lúc mà mình viết luận, mình cũng tự đặt cho bản thân mình 3 câu hỏi đấy. Và đầu tiên, đối với câu hỏi viết cho ai thì đối với câu hỏi này mỗi người đều có một câu trả lời riêng. Đối với bản thân mình thì mình vẫn coi bài luận là một bài viết đơn thuần và để mình viết cho ban giám khảo đọc. Và viết cho ban giám khảo đọc thì giọng văn sẽ khác với việc là các bạn viết cho bố mẹ hay là viết cho người yêu. Giọng văn sẽ phải gọn gàng, chỉn chu, nghiêm túc. Và các bạn nên cẩn trọng trong cái câu chuyện là viết về một cái nỗi buồn nào đấy của bản thân, để tránh đừng có viết quá sướt mướt. Bởi vì người ta ngồi đấy muốn đọc bài luận của các bạn chứ không phải là ngồi để nghe các bạn kể khổ. Khi mà các bạn chọn là viết cho ban giám khảo thì các bạn cũng nên tìm hiểu về cái câu chuyện là ban giám khảo là ai. Thì đối với học bổng chính phủ Hàn Quốc thì ban giám khảo, người đọc bài luận của các bạn là những người Hàn. Và mình nghĩ là sẽ tốt hơn nếu như các bạn tìm hiểu được về văn phong của người Hàn, tâm lý của người Hàn. Thì mình nghĩ là bài luận của các bạn sẽ khiến cho người ta dễ hiểu hơn và dễ thấm hơn. Mình thú thực là cái hồi mà mình viết luận mình không có quá nhiều thời gian để trau chuốt cho cái phần này. Nhưng mà mình vẫn tin là nếu như các bạn có một chút kiến thức liên quan đến người Hàn, liên quan đến cái cá tính của họ, thì nếu như các bạn không viết được đúng theo cái giọng văn của người ta thì các bạn cũng có thể tránh được những cái điểm mà người ta ghét. Và đến với câu hỏi tiếp theo, đó là viết để làm gì. Rõ ràng là các bạn viết để xin học bổng đúng không? Thì các bạn cũng phải nắm rõ được là học bổng các bạn muốn apply yêu cầu điều gì. Một cái học bổng dành cho những nhà lãnh đạo tương lai nó sẽ yêu cầu khác đối với học bổng dành cho những bạn đạt được huy chương quốc tế hay là khu vực. Ví dụ, đối với học bổng chính phủ Hàn Quốc là học bổng nhằm để thúc đẩy cái sự trao đổi giáo dục và tăng cường tình hữu nghị giữa Hàn Quốc và các nước. Vậy thì đằng sau cái mục đích của học bổng thì các bạn cũng nên tìm hiểu những cái yêu cầu sâu xa mà ẩn đằng sau cái mục đích đấy. Thứ nhất là liên quan đến câu chuyện tăng cường trao đổi giáo dục. Thì người như thế nào sẽ làm tốt cái việc này? Thì rõ ràng là người có năng lực, có sự quan tâm đến giáo dục và mong muốn học hỏi nhiều hơn ở nền giáo dục Hàn Quốc sẽ là người làm tốt việc này hơn, đúng không? Tiếp theo đến cái câu chuyện là thắt chặt tình hữu nghị giữa Hàn Quốc và Việt Nam thì người ta mong muốn những ứng viên như thế nào? Rõ ràng là người ta cho các bạn học bổng thì người ta cũng mong muốn là các bạn sẽ trở thành đại sứ, không chỉ để quảng bá cho cái học bổng này mà đồng thời cũng quảng bá cho cái hình ảnh của đất nước họ. Thì nếu như ở đâu đấy trong bài luận các bạn nói rằng là các bạn sẽ làm cái này cái kia để góp phần thắt chặt cái tình hữu nghị giữa Việt Nam và Hàn Quốc thì rõ ràng đấy là một điểm cộng. Và cái việc mà chính phủ cho học bổng để cho sinh viên đến học tập
tại đất nước họ. Đó là một cái chiến lược nhằm để quảng bá hình ảnh đất nước, văn hóa của người ta. Thì nếu như mà các bạn thể hiện được cái sự hiểu biết, cái sự đam mê liên quan đến văn hóa hay là đất nước của họ, thì rõ ràng đấy cũng là một cái điểm cộng ở trong bài luận của các bạn. Và tất nhiên là để mình phân tích được như vậy không phải là mình cầm cái guideline của học bổng lên, đọc một cái là mình đã hiểu được luôn, mà mình cũng phải có một cái thời gian dài để tìm hiểu, để nghiên cứu về học bổng. Và khá là may mắn khi mình luôn có anh trai đồng hành cùng mình để nghiên cứu mổ xẻ vấn đề, và để ngày hôm nay mình có kha khá những cái hiểu biết để có thể chia sẻ cho các bạn và mentee của mình. Và trả lời tiếp cho cái câu hỏi các bạn viết để làm gì, thì như ở định nghĩa là mình viết để làm nổi bật bản thân của mình và đồng thời cũng thỏa mãn được những cái yêu cầu của học bổng. Thì đối với phần này mình viết ra giấy những cái điểm mạnh của bản thân mình, và đồng thời mình cũng viết ra những cái đại ý mà mình muốn trả lời cho những câu hỏi của người ta. Và sau khi viết mình lại còn sửa đi sửa lại, nghiền ngẫm về những cái nội dung đấy, mình ngẫm xem là viết như này đã hay chưa, trả lời như này có tinh tế hay không. Và mình luôn đặt cho bản thân mình một cái câu hỏi, đó là vì sao người ta phải chọn mình. Và mình nghĩ là các bạn cũng nên đặt cho bản thân mình câu hỏi như thế. Hãy cho người ta một cái lý do để chọn bạn. Và các bạn đừng có ngại cái câu chuyện là phải sửa đi sửa lại nhiều lần, mà thực chất trong cái quá trình sửa đi sửa lại nhiều lần như vậy các bạn sẽ làm tốt hơn. Và chính bản thân mình cũng vậy, mình tốn rất nhiều giấy mực cho cái câu chuyện này. Mình thấy sau mỗi lần sửa các bạn lại viết tinh tế hơn, hay hơn và có những cái luận điểm nó sắc bén hơn. Và câu hỏi cuối cùng đó là viết như thế nào để dễ đi vào lòng người. Thì câu trả lời của câu hỏi này đó chính là cái chủ đề mà các bạn chọn để truyền tải những cái nội dung mà các bạn đã trả lời ở bên trên. Mình biết là có rất là nhiều bạn đang gặp vấn đề ở trong cái câu chuyện tìm chủ đề, và bản thân mình hồi trước cũng vậy. Mình cũng ngụp lặn giữa hàng đống chủ đề mà không biết là phải chọn cái nào. Hồi trước mình cái lúc mà mình đang tìm hiểu học bổng thì mình cũng hay đọc những cái upline story, những cái câu chuyện về những anh chị đã apply thành công. Thì những cái câu chuyện đấy đã truyền cảm hứng cho mình rất là nhiều, và đồng thời ở trong những câu chuyện đấy mình cũng tìm được những cái chủ đề mà các anh chị đã viết. Ví dụ có chị thì viết về Beethoven, có anh thì viết về tuổi thơ bên bà ngoại của mình, có người thì lại viết về con chó nhà hàng xóm. Và chính bản thân mình trong đầu cũng nảy ra hàng đống chủ đề. Có lúc mình định viết về bà ngoại, về mẹ của mình, những người phụ nữ vì định kiến về giới mà không được đi học. Có lúc mình lại định viết về thời cấp 2 của mình, cái lúc mà mình bị bạn bè phân biệt, đối xử, đố kỵ, và cái cách mình đã vượt qua những cái câu chuyện đấy khi mình chỉ là một cái đứa trẻ con mới học cấp 2. Có lúc thì mình lại định viết về cái lúc mà mình bị điểm không môn tin. Và sau hàng ngàn ý tưởng thì cuối cùng mình đã chọn viết về thời cấp 3 của mình. Và mình kể cái câu chuyện cá nhân của mình là để cho các bạn thấy được rằng là chủ đề của bài luận là bất cứ cái thứ gì ở trong cuộc sống của các bạn. Các bạn không nhất thiết phải tự trói buộc mình trong những cái chủ đề nghiêm túc liên quan đến học tập, mà nó có thể là bất cứ những cái khoảnh khắc nào ở trong cuộc sống của các bạn. Ví dụ cụ thể như là cái câu chuyện về con chó nhà hàng xóm, thì mình nhớ nôm na cái câu chuyện này là câu chuyện về một cậu bé vì sợ con chó nhà hàng xóm mà hàng ngày cậu phải đi vòng để về nhà. Và đến một ngày cậu quyết định là cậu sẽ đối mặt với cái nỗi sợ này. Và cái bài viết này là cái bài viết về những cái đấu tranh ở trong tư tưởng của cậu ấy để có thể đối mặt được với con chó nhà hàng xóm. Thì rõ ràng nghe qua đây là một cái chủ đề nó không nghiêm túc, đúng không? Viết về con chó mà. Nhưng mà thực chất đấy lại là một cái câu chuyện viết về cái cuộc đấu tranh tư tưởng để đối mặt với cái nỗi sợ của bản thân. Cho nên là các bạn đừng vội đánh giá chủ đề này, chủ đề kia là không nghiêm túc, mà nghiêm túc hay không nó nằm ở cái giọng văn của các bạn. Theo mình thì các bạn hãy cứ nghĩ về chủ đề hàng ngày, biết đâu bất ngờ chủ đề nó sẽ đến với các bạn trong cái lúc mà các bạn không ngờ nhất. Mình tin là nếu như các bạn thực sự để tâm về bài luận thì các bạn sẽ tìm ra được chủ đề phù hợp cho riêng mình. Và lời cuối cùng mình muốn nói đó là nếu như video của mình giúp ích được cho các bạn thì các bạn hãy chia sẻ đến nhiều người hơn, bởi vì mình mong muốn video của mình giúp đỡ được nhiều bạn hơn nữa, và mong muốn của mình chỉ trở thành hiện thực nếu như có sự chia sẻ của các bạn. Thật sự có rất nhiều điều mà mình muốn nói liên quan đến vấn đề bài luận, nhưng mà mình sẽ nói ở những video sau. Và các bạn hãy nhớ follow page và Insta của mình để có thể nói chuyện và cập nhật những video mới nhất của mình. Và mình sẽ quay lại với các bạn ở những video sau. Và cuối cùng, chúc các bạn may mắn. Một cái học bổng có tính cạnh tranh cao này, nhiều người có background đẹp, vậy thì cái hồ sơ của bạn phải như thế nào thì mới có sức cạnh tranh?